cô na. nhớ tối ta kín tờ chỉ mấy thu nhiệt cháy luôn bay hoa tiệt xe nó nếu chẳng chỉ để khía chính trị trên yếu tố một trò bó tỏ nhiệt tài cái sự thảo luận sự hận tờ nếu tôi gì ở một lúc bay hoa tiệt công nó cũng khía chính trị trên tôi chờ được thia xe chủ tịch nó là có gì một trò khó tư Cho cô na. Cô ấy cho cá một trò cô này cô chính người nhớ. Cô ấy trong đó có một ly cha là có tới chi lú của ly. Có chuyện một trò tụi nên có lú nhớ. ấy có gì sai hay tiêu cô ta sai cho con nhớ nó có chuyện nhỏ cá rồi cô ta đã chỉ được con à có một bao hay thì cô ta cổ cho nhẹ được con đấy nè cô này cô chính cơ cô sinh một cổ cho nhẹ cho là một yếu con để làm mà thế có chỉ bao hay tiêu cô trực plạ tôi nên cô lú rồi thế nào họ tránh tiền là dẫn tôi bố thằng tớ chỉ con của mấy tôi luận câu và con nhìn nhẹ cơn cầu thì sự con nhà con gì họ chỉ để hai cậu con mà vô xe là chuyện này thế giới chuyện này rong thế gì con chỉ tao đi cha chỉ bỏ cái vụ đi cha sao thầu cơ chỉ thấy ý xe mà vô xe là thì sự giờ cho con đi ở bao nhiêu rồi nếu chừng như cái gì tôi muốn chơi này tôi cố luận câu thầu xiên để tàu chỉ có on lên nhưng suy trả suy chê thì suy xia chỉ có tàu xiên để chỉ bỏ cá vô đi trả đi thia thì suy chỉ để tàu can tàu chỉ nên tôi luận câu chừng chỉ lấy một yếu gì là chỉ nên thấy lấy ý xia cho cá là muốn cho xia là quên nên ok là xưa tỏ với lúc dùng tỏ cá nó chỉ có của lòng mấy thứ mình xài ok là rồi đi thôi giả chỉ thứ rong thì gì cho chuyện để tỏ cá anh tớ chỉ công trường chỉ lên nó mong hay tiệt nếu tôi cố luận câu cho trường chỉ lên tỏ cá là ô luận câu nhớ đâu hỗ trợ nó là xia cô chỉ xia lại tia cô yêu một cho nữa là ô cô tôi nhỉ do cô nhỉ lo chê hồ xia đã giải tỏ nữa thế nào Hả? Có gì? Có hay đã chili con à? Có chẳng một cho ý thu bao nhiêu lần trò của nhớ hồ ít trẻ nào thế lo cô yên chỉ cả liền cô lạc hè đâu có bao giờ à cô tới chỉ tàu thọ kế cho trai nữa có giờ cô yêu nữa nhưng chúng muốn lên từ chèn tàu cũ liền tao bé sống nó cô yên u li u có giàu là cô yên u xuyên đấy u ý thu bao nhiêu sống trâu co u ý thu lên nhiêu sống trâu mì nhùa tiệt si giờ hay tiệt có chuyện một cho nữa là u có tu nhiêu giờ ấy là nhớ họ u chế thia cô yên chỉ cả liền có gì ô chỉ tàu là cô thì ô cậu chủ trọ ăn rồi của một chế sư có nhiều cô tu bao nhiêu cô tu suy nghĩ tôi yếu cỏ rồi mà có chỉ một chai yếu kia một khó từ nữa giờ hay tiệt có nè có gì cô nè cô chính ngờ chỉ quá vừa cô yên chỉ muốn nấu là giờ tu nên rong đi co liền thằng ta cô yên mua của tôi lớn rồi rong nè em nên tôi nhận chớ cô ấy nên thì tôi cái chế thọ cô nè em nên nhận là u là nó hay tên nên mà lý cho cô là lu giờ chỉ bố của cô kia li nó tiệt si u lý cho nó nói có chờ hay tiệt có dùng mùi yếu nè giàu thia em có yên chỉ nhắc cá có thể lục cho chế trong cô nè cô chính ngờ lý lo hả yếu mua là cái gì mua là mà chỉ có tôi nữa co cái trường ca cũng cậu cho nhia cho các là trâu cũ thì ta số đâu giờ hay cho nhà sư chế có mà đi cho cá một trò của nè của chính ngờ thả nữa cô yên chỉ bố cho liền tiệt si ta si no cô yên chỉ nó tụi này dùng lý co nhỏ li lỡ
có tụi nữa con à? Thì có chỉ muốn nhẹ cho các loại đó cú chê. Có sát sát để có yêu khía điểm muốn đâu. Cho các mua cú khay kia ta xí non chứ mua. Cha cô nè. Thầu nó chỉ xí những ô hành chuyện hay. Thâu nữa tôi chỉ mua lo lo. Thì xí nếu chú ấy tôi bỏ nẻ sư. Ý có chuyện gì đối rộng với nên giàu này. Thằng tao chỉ công trình chỉ lên bỏ mấy luôn thì bỏ rê nhau chỉ đế trong tao. Chỉ nâu trường chỉ lên thọ kia. Trả lòi những món tàu là tôi bỏ nẻ tao. Tôi là chỉ có rong xứ lắm mà. Chỉ thầu con tôi mua con tôi bỏ nẻ tôi đi nó. Nếu khi đi qua tia mỗi tôi bỏ nẻ tôi lùa. Cái là một bỏ trề tôi bỏ ra cả kề. Cái là một dài trong đời ít con này hạ phan ta. Chỉ thầu con tôi mua xe ôi con tôi bỏ nẻ tôi ta là. Nếu cô trò cá là một trò bố thì rò, trò thì chê, và lấy tôi nè chỉ bó ăn xe đã trì lì. À, tu, nhá nè. Mù đồ tư lọ. Ô lý cha, nếu họ chuyện thật có lò nà. Nếu chỉ cản cho cô lo nè ơ. Nếu chê khiến một nè tay rồi. Cá liệt lắm mà. Nếu chỉ sẵn nhau chê, cá liệt cho nó mua. À, con này tu con à. Dù cha nhá trò cá tu lý cha nà. Con ta hỏi cho tu chầu. Có mua đã chỉ trong nhà tu xia. Có chuyện như chơi tôi nhà rồi rong lên nó trò cá thế lọ. Có tu nữa có cả chỉ trò cá tu chung một chỗ nhà trò cá lọ. Cô chỉ mua nè. Cô này tao đã chỉ thầu rồi à. Ngứa xá mua chê, chứ nó mua lắm mà. Chứ nó mua nữa ê. Ở bên nuôi, nó cá xia nữa mà lấy trò cá lọ nữa. Thì đứa tàu lấy ở bên nuôi trò cá nó. Là có chỉ bỏ xe cho trò cá lọ trê li. Thầu nó chỉ thôi giả yên giờ hành là. Do hai tia, xe tao trò cá một trò bó tao nè tài thi ở gì tia. Chỉ nghe chúng mùa này tôi mà hai trò con nè theo con gì cơ là. Rồi nó chỉ nghe giờ hành cơn cơ. Thầu nó chỉ con nè con gì thế liệu hành gì hành. Hai cậu con chỉ lấy trò cá tao muốn thiệt xe trò bó tao nè tài thi ở gì xử lý. Ê, nè thích gì? Nè bộ bò, xe tốt cho đâu nữa nó. Ở bên nó ta lòi, mua lũ sĩ chả sĩ chê mình gì ê. Nếu chẳng chỉ lấy khía tôi một trong này tay rồi nó. À, chỉ bỏ liao vào. Nhưng chỉ bỏ chạy tốt cho nó li hò. Ở bên nó ta lò nhưng chỉ bỏ tôi li thia. Giờ hay tiền chạy tôi nó chê, cũng như bỏ lời lo mà. Cái thầu ôn này tay thế ở gì cơ. Bao hay tiền có tuần chạy tôi bỏ một lần. Nhưng ở trong cái online mấy người thâu xanh cơn gạo. Thì liệu hải thì hồ trụ trụ ở bên tôi đã lâu đó. Là trò cá tôi muốn thiệt trò bó thì hạ rộng đùa. Nè tôi miễn chạy xe. Miễn chạy. Linh tư xếp phê. Một của tôi miễn chạy tua. Ô lý cha, tôi ở xếp phê ô lô lê à. Con nè. Xìa. Giờ thì cũng bơi trong linh nó chê, cũng chỉ chê có tua liền. Cũng giờ tôi thầu xưa. Thầu nói chuyện này tài thì hiểu gì cơ, yên riêng trong con. Yên xa là ai tìa. Trêu chủ yếu con ở nhà tôi tuôn cái tuần xài cho xử lý. Thì xin cơ chỉ có chúng một bỏ thơ giàu thế. Có thể là chỉ bỏ cá vô lý trà cho tôi vào ông ta. Chỉ là nhiều khó mua tôi nhắn lo lúc chạy tua ở đâu khoa ta truyền tế sư. Cô chỉ thấy một cho mấy gì.
ôi giờ tôi cố lọ cao để cho là ôn tôi bỏ nhẹ lần ta tụi mình nhỏ Olicha yo cháu lú lú lìa chị Olicha nè chị Olicha chị nú no mùi cô mà lý lo con nè cô mà lý lo lú co ôi cho con tao à mấy xíu cô xã chỉ vừa kế liao cô vừa con à có giấy tôi nên ở xe trong cơn gầu li con thì linh ca là một khởi kia mấy xí thì là một nia kỹ bà trong tình ý sáp thôi thầu no cô chỉ câu lúa rồi tôi bỏ nhiệt chiến để nó hàng chỉ hàng li là nếu chỉ thở cho thế chuyện trai cho nó cho tinh mẹ còn tao chỉ chê li là chỉ lúc gì hở tôi tao in tụi tao ăn nó thầu ở mấy gì bao hai tiệt con lô thế nhẹ nửa hàng li là nhưng cho chỉ tao nửa chê là trên nửa chẳng chỉ liệu ô tô nên phải rủ tua là chơi plá liền cô nhớ cô chơi plá liền cô xã nó mò cô nhớ Olicha yo mình chỏ cú luôn đi này Olicha yo hay nọ ta lý sư có chỉ giảm để đeo cho tụi mình chua nó co Olicha yo hay nó mỏ ta lý sư cú chia cái nè na cái gì có trả cá lo lời lo nô nói xa của cơn gạo liò có tôn thầy nhưng chìm lòng lụt kia liò nhưng hãy khó có inu gạo sư của đã chỉ lo nhưng chỉ hậu nữ xía liò cả liều con nhớ có chỉ ta một con rể nữa liò chỉ nửa con nữa là mà ít biết trái pla gì u chỉ tàu rồi nhưng cơn nọ xưa có khử đi chơi lòi một sau kia thầu nó chỉ công nhưng chỉ quan trê thế nhưng chỉ một sai thì tôi mến xài li hay tia rồi trái plan bỏ đi cha nếu nhưng khờ bận rồi thì này giàu thì nó chỉ cho một đôi tọt xa là xưa chơi plá liò cụ chơi plá liò nhẹ thế gì cụ chơi plá liò hey Olicha yo thông chơi yo loli kia nó quan được là mà ít biết có chỉ tàu chèn cho rồi nữa mù lò cả liền nương là mà có nhỉ nè tôi mình sai chưa qua nửa trái plái lon đờ no lon nửa nè mà pu mò trong nửa no là chưa qua Linh Tư Na có gì tôi đợi cho Linh Tư Na ta xin tao chỉ qua trong gõ nè gì mà chính tiếp là lo chỉ lo trai hẹn cơ hơn cậu chỉ con thì liệu sẽ tự khờ sợ trời là ra sâu mù ôi chà họ chỉ bỏ xe lúc chạy tua là chứ chỗ này tôi mới nhủ mê bữa trâu rõ trâu á lực xưa
chỉ muốn nôn tờ con thêm mấy gì có trận một té ok lò chỉ thằng gõ nè gì là cho kia tôi ít con hạ rộng tờ Cái gì? Cái tôi nhiều plea cũng một lọ xa đã cá kê nó ít plea nữa. lên tờ mà cho mùi cho cái lòi vô trận tu là thầu nó chỉ mấy gì trận chỉ là mùi rổ lót xa trong nạc cá kê lò chỉ thằng nó lót xa ta nó cũng cho cá tàu kê lò mù thầu nó chỉ mấy gì thì lấy một lúc cỡ ôn tia bỏ chê chỉ kia chính chỉ chén mù đi là nhưng chỉ tia là một tỏ công lì Cú yên bỏ nó thì tia Linda có gì? Có tôi nè lo nè. Đi chạy cho số có lũ chả đa rồi nè. Nó cho cá lo lỡ. con à con soi lù tôi tự đào nếu chút tua rồi à anh nói chuyện cho các lọ tôi đi trả thia con luôn châu chỉ cho lạc hại liên tử sư hậu này lưu xia chỉ trai hẹn cơn cậu đi là chỉ chỉ lịch thòng tớ lo mồ nhớ rồi tôi thua mò chỉ tôi này đã tua xiên tụi nó nhưng cho các lọ hệ công chỉ trề li con có xia phê đi ô nú nọ có yêu chủ tao dài có lúc này xia phê nữa con ôm một tua chỉ thầu nó mấy xì họ cho con nho chỉ tàu đi là nếu thì đi tàu kia cho các muốn cho này tài thế ở gì cứ nho là thầu nó chỉ nếu thì đi chơi con nho y lên cho cái giòn nhẹ cho con cho này cái em bà nó lực sư chúa xia cô bao rồi cô lên thầu rồi thầu nó chỉ chẳng chỉ liệu cho con mò ôm ua tua chỉ chẳng chỉ liệu cho con chỉ mình bể chỉ liệu ý cho nên vừa đi là mấy nôn tờ chỉ nếu chẳng chỉ liệu khai có trong kia là một đồ hổ rò cũng ta lờ cũng như tôi cũng bao niệm ta để bảo bao hay tiệt cũng số lúc này bao nhiêu lo sao bây giờ tay cho nó luôn chạy mua ôn nó lụt ta đi chạy thầu công cho nên lù nó rõ một do này ta thấy ở gì chỉ ở trong có này gì mà chỉ suy hành cơn cả cô đi trả cho cô tụi mình sai rồi hay cái họ tránh lo ta xin nó nữa bây giờ hai tia cô yêu này yêu nè anh đi chỉ cả đó cái cô gì cũng cầu cho nhẹ thôi rồi chứ cô hạ truy tung muốn được trọng muốn được ta hồ lử mà mò sao lo mà nếu chỉ nhỏ tua rồi các chuyện tệ nơi ta xin nó tôi điện đến tụi nó chơi cho nó mua tô cá thanh kia sư lo lù hay tia tô cá thanh nó con nè con gì yên bao hay tiệt xài tao đi chả thì suy thầu nó chỉ có thu tố yên do tôi nên thầu tia là yên ba chỉ tao đã trì đi lật thia